Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay, Hana chia sẻ thêm một công thức bánh cuốn mềm dai chỉ cần bỏ ra khoảng 15 phút là cô bác, anh chị và các bạn đã có một bữa ăn sáng ngon bổ rẻ cho gia đình của mình. Bánh để tủ lạnh qua ngày vẫn còn mềm mại. Nếu thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị phần nhân. Nhân thì gồm có hẹ và tôm. Đun nóng khoảng nửa chén dầu ăn. Khi dầu nóng, cho một ít hành tím cắt lát vào, phi cho tới khi hành vàng và thơm và dầu trong chảo sôi lên thì mình tắt bếp. Phần hẹ thì Hana sử dụng 100g hẹ sau khi rửa thật sạch cắt nhỏ. Cho phần dầu đun sôi vào hẹ, khuấy đều lên. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ chừa lại một ít dầu trong chảo để một chút mình xào tôm. Tôm thì Hana sử dụng 150g tôm đã lột vỏ. Sau khi cho tôm vào chảo, thêm vào một xíu muối. Mình sẽ xào và đảo cho tới khi phần tôm trong chảo chín hoàn toàn. Khi tôm chín thì mình sẽ cho tôm ra ngoài cối và giã cho nát. Để cho tôm có màu đẹp hơn thì Hana sử dụng một muỗng canh dầu màu điều. Cô bác, anh chị và các bạn không có, mình sử dụng dầu ăn thường cũng được. Cho một muỗng canh dầu màu điều vào chảo. Thêm phần tôm mình đã giã lúc nãy vào, đảo đều lên. Và mình cũng nhớ dùng chảo sạch để rang tôm. Mình làm như vậy phần nhân mình sẽ không bị đen. Nếu cô bác, anh chị và các bạn ăn cay được, mình sẽ thêm vào tôm một muỗng canh sa tế ớt. Phần nhân như vậy vừa đẹp vừa ngon. Nêm vào một xíu muối. Mình sẽ xào cho tới khi phần tôm này khô trở lại và tơi ra thì mình tắt bếp. Xong phần tôm, mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Bột gạo thì Hana dùng 180g. Để bánh được mềm dai mà để tủ lạnh không bị cứng thì Hana sử dụng thêm bột tàng mì. Bột tàng mì mình dùng 100g. Và 30g bột năng để tăng thêm độ dai của bánh. 1/2 muỗng cà phê muối, rây đều hỗn hợp bột này. Sau đó cho vào từ từ 300ml nước ấm 50 độ C. Cô bác, anh chị và các bạn vừa cho vừa khuấy, mình đừng cho vào một lần. Sau khi khuấy đều hỗn hợp bột và nước xong, giống như mọi lần, để bánh được mềm và ngon thì Hana sử dụng 2 muỗng canh dầu ăn cho vào bột và khuấy đều lên cho tới khi không còn thấy dầu trên mặt bột nữa là được. Tiếp tục thêm vào 630ml nước ấm 50 độ C và khuấy đều lên. Và lượt qua rây để bột được mịn. Sau đó mình sẽ đi đổ bánh, không cần phải để bột nghỉ. Cũng giống như mỗi lần, để đổ bánh thì Hana sử dụng một cái chảo chống dính và một miếng giấy nến lớn hơn lòng chảo để đậy lên mặt bột. Hana xin chia sẻ lại cách cắt giấy nến để cho cô bác, anh chị và các bạn nào mới biết tới kênh của Hana mình xem, mình biết làm.
Để làm nóng chảo cho đều thì mình đun một ít nước vào chảo cho nước sôi. Phần nhân, các nguyên liệu còn lại thì mình chuẩn bị sẵn trên bếp, để một chút mình làm cho lẹ, vì cách đổ này rất là nhanh. Chuẩn bị thêm một ít dầu ăn để chống dính cho chảo. Một miếng khăn giấy để một chút mình lau phần bột thừa. Phần giấy nến mình cắt lúc nãy. Một cái khay để đựng bánh, mình sẽ quét một ít dầu ăn hoặc là dầu hẹ lên khay để chống dính. Một cái khuôn tròn nhỏ hơn lòng chảo để mình lấy bánh ra cho dễ. Mình sẽ bọc giấy bạc bên ngoài và thoa một ít dầu ăn để chống dính. Các dụng cụ và nguyên liệu mình đã chuẩn bị hết rồi. Bây giờ nước trong chảo đã sôi, mình sẽ đổ bỏ hết phần nước này. Sau đó cho chảo trở lại bếp, khuấy đều phần bột lên. Để biết chảo có độ nóng đủ hay chưa, mình thử một giọt bột vào chảo. Để vài giây, nếu bột không bị rớt xuống thì là chảo đã đủ độ nóng. Mình dùng khăn giấy lau phần bột thừa, thoa một ít dầu ăn chống dính lên chảo. Sau đó đặt phần giấy nến mình cắt lúc nãy vào. Dùng tay ấn nhẹ để cho phần giấy nến thấm đều phần dầu thừa trong chảo. Để một chút mình đậy lên mặt bột, phần bột không bị dính lên phần giấy nến. Trước khi cho bột vào chảo thì cô bác, anh chị và các bạn lúc nào cũng nhớ khuấy đều phần bột lên. Múc một vá đầy bột vào chảo, sau đó đếm từ 1 tới 2, lập tức đổ phần bột thừa ra ngoài. Sau đó đậy giấy nến lên trên. Phần có dầu thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ đậy lên mặt bột. Bột này mình sẽ nấu ở lửa vừa 30 giây. Sau 30 giây, mình sẽ dỡ giấy nến ra và lấy bánh ra ngoài một cách dễ dàng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đếm từ 1 tới 2 thì bột rất là mỏng. Nếu mình đếm lâu hơn thì bánh dày, không đẹp và ăn không ngon. Khi đã đổ xong cái thứ hai thì mình sẽ bắt đầu cuốn cái thứ nhất. Nếu cô bác, anh chị và các bạn chuẩn bị sẵn như những gì Hana chia sẻ thì mình làm rất là nhanh, vì phần bột trong chảo nhanh chín. Nếu mà mình không chuẩn bị trước thì mình làm lỏng cộng và rất là mất thời gian. Cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần bột. Vậy là chỉ cần bỏ ra khoảng 15 phút là cô bác, anh chị và các bạn đã chuẩn bị xong một bữa ăn sáng ngon bổ rẻ cho gia đình của mình. Phần bột bánh mềm dai, ăn rất là ngon. Phần nước chấm Hana có chia sẻ trong phần mô tả, cô bác, anh chị và các bạn tham khảo giùm Hana nha. Nếu bánh ăn không hết thì mình sẽ cuộn tròn bánh lại, sau đó xếp trong hộp, đậy kín lại, bỏ vào tủ lạnh. Đây là bánh của Hana sau khi bỏ tủ lạnh qua một đêm. Bánh vẫn mềm dai. Mình chỉ cần bỏ vào lò vi sóng hâm nóng khoảng vài chục giây là đã có bánh cuốn ngon như mới cho gia đình của mình. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba tuần sau.